Các bạn có biết rằng loài động vật có vú sống trên cạn lớn nhất thế giới được tìm thấy ở Uganda không? Vâng, đúng như vậy. Loài thú này có tên gọi là voi đồng cỏ châu Phi. Thực ra ở châu Phi có tới 2 loài voi khác nhau, được gọi là voi đồng cỏ và voi rừng. Trong phạm vi video này mình sẽ phân tích loài voi lớn hơn nhé. Theo trang Nature.org cho biết, con voi đồng cỏ châu Phi lớn nhất được ghi nhận có chiều dài lên đến 7,3 m, cao gần 4 m và nặng gần 11 tấn. Voi đồng cỏ châu Phi là những sinh vật tuyệt đẹp, nhưng gần như còn rất nhiều điều mà các bạn chưa biết về chúng. Tên khoa học theo tiếng Latin của voi đồng cỏ châu Phi là Loxodonta africana. Cùng với loài voi ma mút đã tuyệt chủng, nó nằm trong họ voi, tức là họ Elephantidae. Voi đồng cỏ châu Phi sống ở các đồng cỏ lớn, sa mạc và rừng nhiệt đới. Chúng ta nói về sự đa dạng sinh thái của nó. Voi đồng cỏ châu Phi còn có tên gọi khác là voi bụi rậm châu Phi. Mặc dù có tên gọi như vậy, chúng có thể sinh sống ở vài môi trường khác nhau. Savan ở châu Phi là một đồng cỏ nhiệt đới với các loại cây phân tán như cây keo và cây gỗ mun. Nơi đây được biết đến là một vùng đồng bằng rộng lớn với thời tiết nắng ấm quanh năm. Còn rừng nhiệt đới là một môi trường hoàn toàn khác. Chúng nằm dọc theo lưu vực sông Congo ở giữa châu Phi với hơn 8.000 loài thực vật khác nhau trong rừng nhiệt đới, có sự đa dạng sinh thái hơn nhiều so với các savan mở. Con cái thống trị cả đàn voi. Những con cái sẽ điều hành và quản lý đàn của chúng mọi lúc, còn những con đực trưởng thành sẽ dành cả cuộc đời của chúng để sống riêng ở ngoài đàn và chúng chỉ trở lại đàn khi đến mùa giao phối. Con cái sẽ nuôi con trung bình trong 8 năm, không phân biệt giới tính. Trong thời gian này, con đực sẽ được hoạt động xã hội trong bầy đàn, nhưng ít kết nối về mặt tình cảm hơn so với con cái. Sau giai đoạn tăng trưởng và phát triển này, con đực sẽ sống một mình và tách ra khỏi bầy đàn của chúng. Vì con đực to lớn hơn con cái khá nhiều, từ gấp đôi tới gấp rưỡi, nên chúng có thể sống một mình mà vẫn không sợ bị kẻ thù săn đuổi. Voi là một trong số những loài sống theo chế độ mẫu hệ, nghĩa là toàn bộ đàn được cầm đầu bởi một ả tướng cướp. Được dẫn dắt bởi một con nữ hoàng. Đầu của loài voi đồng cỏ châu Phi chiếm đến 1/4 trọng lượng cơ thể. Thử tưởng tượng ra rằng đầu của chúng ta nặng bằng 25% cơ thể. Ví dụ, một người đàn ông nặng 80 kg có cái đầu nặng tới 20 kg. Nghe khá là cồng kềnh phải không? Nhưng ở loài voi đồng cỏ châu Phi thì có thể như vậy đấy. Trọng lượng trung bình của một chú voi đồng cỏ châu Phi đực là 6 tấn và phần đầu của nó sẽ nặng tới 1,5 tấn. Voi của nó cũng rất nặng, một phần lý do vì sao đầu của chúng chiếm một tỷ lệ lớn như vậy trong tổng trọng lượng cơ thể. Trong khi đầu của một người trưởng thành trung bình chỉ nặng từ 4,5 đến 5 kg, nó chỉ chiếm khoảng 8% trọng lượng cơ thể mà thôi. Voi đồng cỏ châu Phi có thể thở khi lặn mà không cần đến bất kỳ sự hỗ trợ nào. Chúng không chỉ dùng chiếc vòi của mình để uống nước và nhấp vật gì đó. Khi voi phải vượt qua những con sông, toàn bộ cơ thể sẽ chìm dưới nước và lúc đó chúng sẽ nâng chiếc vòi lên khỏi mặt nước và thở. Wow, rất là tiện phải không nào? Đây là bộ phận rất hữu dụng mà những chú voi này có thể sử dụng để vượt qua địa hình ở châu Phi. Chiếc vòi này càng hữu ích hơn nếu những chú voi đồng cỏ châu Phi này bị kẻ thù săn đuổi, chẳng hạn như sư tử. Tất cả những gì chúng cần làm là đi đến vùng nước sâu của dòng sông và đưa chiếc vòi lên trên mặt nước. Cuối cùng, kẻ săn mồi sẽ tưởng là con voi đã chết đuối và từ bỏ việc săn đuổi. Mình nói đùa vậy thôi, chúng sẽ bỏ đi vì không thể tiếp cận nó. Đôi ngà của voi bụi rậm châu Phi thực ra là những chiếc răng. Không giống như voi châu Á, cả voi đực và voi cái bụi rậm châu Phi đều có ngà. Hai chiếc răng này có chức năng giống như răng cửa vậy. Chúng tương tự với những chiếc răng của các loài động vật khác, tuy nhiên chúng có nhiều công dụng hơn là chỉ đơn thuần ăn thức ăn. Voi đồng cỏ châu Phi sử dụng ngà của chúng để kiếm ăn, đào bới và chống lại các cuộc tấn công hiếm gặp từ những kẻ săn mồi như báo và sư tử. Khi quan sát một chú voi đồng cỏ châu Phi, các bạn sẽ chỉ nhìn thấy 2/3 tổng chiều dài ngà của nó. 1/3 còn lại của chiếc ngà được gắn bên trong đầu của nó. Đây là nơi chứa mô, đầu mút và các dây thần kinh của chiếc ngà. Voi đồng cỏ châu Phi dùng vòi của chúng để đuổi kẻ thù. Bạn đã từng nghe thấy âm thanh từ chiếc vòi của một chú voi rồi nhỉ? Nó phổ biến trong các chương trình truyền hình và phim nói về loài voi. Tiếng kêu chiến trận nổi tiếng đó được dùng để tự vệ trong môi trường hoang dã.
Nếu một chú voi đồng cỏ châu Phi bị tấn công, nó sẽ phát ra tiếng kêu rất to từ chiếc vòi của nó để xua đuổi kẻ thù đang tấn công mình. Nếu có đàn của nó ở gần đó, chúng sẽ nghe thấy tiếng gọi và hỗ trợ chú voi kia khi cần. Điều này giúp xua đuổi những kẻ săn mồi và ngăn cản các cuộc tấn công. Voi có thể nghe thấy tiếng kêu cứu của đồng loại ở cách xa tận 4 km. Voi đồng cỏ châu Phi có thể phát hiện ra nguồn nước ở cách xa hàng dặm. Đây là một khả năng độc đáo của loài voi đồng cỏ châu Phi này, nghe như một ninja cảm nhận trong truyện Naruto vậy. Điều này góp phần giúp những chú voi có thể di chuyển xa khỏi vị trí của chúng mà vẫn biết được nguồn nước gần nhất ở đâu. Để làm được như thế, những chú voi này phải chuyển động vòi của chúng trong không khí để cảm nhận các phân tử tạo ra mùi hương. Nếu chúng phát hiện thấy hơi ẩm trong không khí thì sẽ xác định được nguồn nước ở hướng nào. Đối với những ninja đến từ làng sa mạc, ý mình là những chú voi đồng cỏ châu Phi sống ở sa mạc, khả năng này đóng vai trò sống còn đối với sự tồn tại của chúng. Tuy nhiên, chúng có thể ngửi thấy nhiều thứ hơn mà không phải chỉ có nước. Các nhà khoa học nghiên cứu về vòi của voi và công bố rằng khứu giác của nó đủ nhạy để nhận ra mùi hương của chỉ một ngọn cỏ duy nhất. Những chú voi bụi rậm châu Phi có thể chạy với tốc độ 40 cây số một giờ. Voi đồng cỏ châu Phi có thể chạy nhanh một cách đáng kinh ngạc, mặc dù có trọng lượng và kích thước khủng. Ở tốc độ tối đa, chúng có thể chạy đạt mức 40 km/h, nghĩa là chạy nhanh hơn nhiều so với người bình thường, mặc dù vẫn thua vận động viên Usain Bolt. Tuy nhiên, những chú voi sẽ không chạy như cách chúng ta mong đợi. Không giống như hầu hết các loài động vật sống trên cạn, voi không thể nhảy, chúng không nhấc chân khỏi mặt đất. Voi chỉ đi những bước dài và nhanh, góp phần giúp phân tán trọng lượng và giữ thăng bằng cho cơ thể. Dù sao thì với việc chỉ đi bộ mà vẫn đạt 40 cây số trên giờ thì cũng rất đáng nể, phải không nào? Nhưng những con voi cái sẽ sống thành đàn nên hiếm khi bị những kẻ săn mồi như sư tử chú ý đến. Đơn giản là chúng đã khổng lồ mà còn tỏ ra đông đúc. Do đó chúng không cần phải chạy nhanh như các loài thú khác, bởi các loài động vật ăn thịt thích săn những con mồi yếu ớt và dễ dàng giết chết hơn. Tai của những chú voi đồng cỏ châu Phi này giữ cho cơ thể chúng mát mẻ dưới nắng nóng. Nhiều nhà khoa học, nhà nghiên cứu và những người yêu thích loài voi phỏng đoán rằng tai của chúng có hình dạng giống như lục địa châu Phi. Nhiệt độ ở châu Phi có thể lên đến 150 độ F, bằng khoảng 65 độ C, là một trong những khu vực có nhiệt độ nóng nhất hành tinh. Bờ biển Somali đạt mức nhiệt độ cao nhất là 63 độ C trong những tháng mùa hè. Với nhiệt độ khắc nghiệt thế này có thể làm ảnh hưởng đến loài voi. Đó là lý do vì sao tai của chúng được thiết kế để thoát nhiệt ra khỏi cơ thể. Máu chảy vào tai và phân tán ra khi chúng chuyển động tai. Cơ chế này góp phần giúp những chú voi không bị quá nóng. Chế độ ăn của voi đồng cỏ châu Phi. Mặc dù có kích thước to lớn, nhưng những chú voi đồng cỏ châu Phi là loài động vật có vú ăn cỏ, tức là thức ăn của loài vật này chỉ bao gồm thực vật. Phần lớn thức ăn của voi đồng cỏ châu Phi bao gồm lá và cành được bứt từ cây hoặc bụi rậm bằng cách sử dụng vòi của chúng. Voi đồng cỏ châu Phi cũng ăn trái cây và cỏ. Chúng dùng những chiếc ngà khổng lồ để đào đất tìm rễ cây và tước vỏ cây. Thức ăn được đưa vào miệng bằng vòi, còn những chiếc răng lớn bằng phẳng của chúng sẽ là bộ phận dùng để nghiền nát và đưa thức ăn xuống, góp phần giúp chúng dễ dàng tiêu hóa hơn. Voi dùng vòi để thở và lấy nước nhưng sẽ uống nước bằng miệng. Những kẻ săn mồi và những mối đe dọa đối với voi đồng cỏ châu Phi. Voi đồng cỏ châu Phi không có kẻ thù tự nhiên nào có thể đe dọa đến sự sống của chúng, chủ yếu là do kích thước to lớn, và trên thực tế là những chú voi này thường dành toàn bộ thời gian sống trong đàn của mình. Loài voi đồng cỏ châu Phi này sống rất hiền lành, vì vậy chúng ta có thể thấy chúng sống hiền hòa với các loài thú ăn cỏ khác ở châu Phi, cũng như các loài chim mà không có bất kỳ vấn đề nào. Trong thế giới động vật, sư tử và linh cẩu thỉnh thoảng có thể bắt được một chú voi đồng cỏ châu Phi trẻ bị tách khỏi mẹ, và cũng có thể tấn công những con trưởng thành đã già yếu hoặc bệnh tật. Có người săn voi đồng cỏ châu Phi là để lấy ngà, và họ đã xếp voi vào nhóm ngũ đại thú săn châu Phi. Bởi vậy con người chính là mối đe dọa lớn nhất đối với sự tồn tại của loài voi, bên cạnh việc bị mất môi trường sống trên khắp lục địa này. Một chú voi đồng cỏ châu Phi trưởng thành có thể uống gần 200 lít nước mỗi ngày và có thể đưa 5,6 lít nước vào vòi của chúng trong mỗi lần uống.
Voi đồng cỏ châu Phi cũng được xem là một loài động vật thông minh và giàu cảm xúc. Chúng thể hiện những hành động bao gồm cho và nhận yêu thương, sự quan tâm sâu sắc đến con non và đau buồn khi những con trong đàn của chúng chết đi. Voi bụi rậm châu Phi là loài vật dành phần lớn thời gian trong một ngày để vận động, vì chúng cần phải ăn rất nhiều để tồn tại. Chúng sẽ ngủ vào sáng sớm và có thêm một giấc ngủ trưa. Tổng số thời gian ngủ mỗi ngày của chúng chỉ khoảng 4 giờ đồng hồ. Ngoài lúc ngủ, chúng tìm kiếm thức ăn và skincare, tức là chăm sóc da. Khi chăm sóc da, những chú voi đồng cỏ châu Phi sẽ dùng vòi để phủ những lớp bùn và nước lên bề mặt da, giúp duy trì độ ẩm cho cơ thể. Các nhà nghiên cứu cho rằng những chú voi đồng cỏ châu Phi sẽ sống được đến 65 năm trong điều kiện nuôi nhốt. Còn trong môi trường hoang dã, chúng sống trung bình từ 60 đến 70 năm. Như vậy có nghĩa là tuổi thọ của chúng tương đương nhau trong mỗi môi trường. Nội dung mình muốn trình bày về loài voi này đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo nhé.